Dương Tử nói Tiêu Chiến là mẫu người lý tưởng của cô ấy, Lý Hiện chỉ là bạn cũ, họ không cùng chung một con đường. Việc ép buộc sự thu hút trên màn ảnh và tình bạn ngoài đời thực vào cùng một câu hỏi trắc nghiệm là điều vô lý. Khán giả đang tìm kiếm sự trọn vẹn về mặt cảm xúc trong phim, chứ không phải đời tư của diễn viên. Dương Tử từ lâu đã vượt qua công thức phim thần tượng điển hình và đang trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình trong những bộ phim nghiêm túc. Ký ức về nhân vật của Tiêu Chiến và 7 năm gắn bó với Lý Tiên là những mối quan hệ đẹp đẽ, không cần phải vượt qua ranh giới. Việc biến sự hợp tác thành tình yêu chỉ là khán giả quá sa đà vào bộ phim mà thôi. Trên sân khấu nhận giải thưởng, ngoài sân khấu nhận tràng vỗ tay, cư dân mạng đã vội vàng ghép đôi họ để kết hôn. Mỗi khi Dương Tử xuất hiện, phần bình luận chắc chắn sẽ hướng cuộc trò chuyện về Tiêu Chiến và Lý Tiên. Một khi nữ diễn viên bước vào tâm điểm chú ý, cô ấy buộc phải đưa ra phiếu trả lời về sự tương hợp cảm xúc. Nếu cô ấy không chọn một người, sự thổi phồng sẽ không dừng lại, nhưng toàn bộ vấn đề này đã được đặt ra sai ngay từ đầu. Việc ép buộc sự thu hút trên màn ảnh và tình bạn ngoài đời thực vào cùng một câu hỏi trắc nghiệm là điều vô lý. Lý do khiến Tiêu Chiến và Dương Tử cuốn hút đến vậy là bởi mối quan hệ giữa các nhân vật của họ trên màn ảnh được xây dựng rất tốt và những cảm xúc mà họ gợi lên rất chân thực đến nỗi khán giả tự nhiên chấp nhận điều đó. Trong Lời thề tình yêu, nhân vật của Vi vốn dĩ có yếu tố lợi dụng kết hợp với thân phận bác sĩ, tính cách dịu dàng và diễn xuất tiết chế của anh ta, cùng với khả năng diễn xuất khéo léo của Tiêu Chiến như thể cụm từ người bạn đời lý tưởng được thể hiện trực tiếp trên màn ảnh. Mặt khác, Dương Tử lại rất giỏi trong việc nắm bắt những cảm xúc tinh tế và sự tương tác giữa họ tạo nên một phản ứng hóa học mạnh mẽ. Kiểu kết hợp này rất có thể sẽ để lại ấn tượng lâu dài. Không phải là la hét hay tương tác thường xuyên mà là khán giả mang những cảm xúc từ các nhân vật vào đời thực. Tại sự kiện Weibo Night, khi Dương Tử đang phát biểu trên sân khấu, máy quay lia về phía khán giả, nơi Tiêu Chiến đang đứng chờ, ánh mắt anh dán chặt vào cô và sau khi cô nói xong, anh đã vỗ tay nhiệt tình. Tại sao cảnh này lại được bàn tán nhiều lần? Bởi vì nó thể hiện hoàn hảo sự ngọt ngào mà công chúng khao khát, sự kiềm chế, một khoảng cách không quá gần cũng không quá xa, để lại nhiều không gian cho sự diễn giải. Việc để lại không gian cho sự diễn giải đã kích thích trí tưởng tượng một cách hiệu quả. Người được tưởng tượng không phải là người khác, mà là kịch bản họ tự tạo ra trong tâm trí mình. Vì vậy, sức hút của cặp đôi Tiêu Chiến và Dương Tử không nằm ở việc họ có thực sự có mối quan hệ hay không, mà là ở chỗ họ trông rất hợp nhau. Đó là việc họ đứng cạnh nhau mà không tranh cãi hay chụp ảnh lung tung, phong thái chuyên nghiệp của họ phù hợp, và cách họ làm việc trước ống kính diễn ra suôn sẻ. Điều này có thể được xem là sự phù hợp về mặt thẩm mỹ hoặc một hình thức hỗ trợ lẫn nhau trong công việc, nhưng nó không nhất thiết phải chuyển thành một cặp đôi ngoài đời thực. Một khi thực tế xảy ra, logic sẽ thay đổi. Trong phim, Gu Wei là một nhân vật, còn ngoài đời, Xiao Chan là một diễn viên. Khán giả có thể nhớ đến sự dịu dàng của Gu Wei và họ có thể nhớ đến cách anh ấy vỗ tay một cách có chừng mực, nhưng điều đó không có nghĩa là bạn có thể phán xét cuộc sống của người khác. Một nhân vật cần phải gây xúc động và một diễn viên cần phải thể hiện nhân vật đó một cách tốt nhất. Ranh giới luôn tồn tại, chỉ là một số người không thích nhìn thấy những ranh giới đó và thích tự mình gán ghép bản thân vào nhân vật. Mối quan hệ giữa Lee Xiên và Yang Ji lại mang đến một bức tranh khác. Mối quan hệ của họ không cần phải được lấp đầy bằng trí tưởng tượng, nó cần thời gian để phát triển. Việc cả hai cùng học tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh đã xóa bỏ nhiều rào cản. Họ đã cùng nhau trải qua những ngày tháng học đường, cùng nhau vượt qua những thử thách của cuộc sống sinh viên cho đến khi được công nhận, và ngay cả khi mỗi người đi theo con đường riêng, tình bạn của họ vẫn bền chặt. Trong 7 năm liên tiếp, họ đã chúc mừng sinh nhật nhau, thậm chí Yang Ji còn từ chối gửi một tin nhắn đơn giản, chúc mừng sinh nhật bạn học cũ, trên mạng khi đang quay phim trên phim trường ở vùng cao với tín hiệu yếu. Điều đáng chú ý nhất là nó không hề gượng ép, không có sự tạo dựng có chủ đích, cũng không có sự né tránh gượng ép nào. Họ chúc nhau những điều tốt đẹp khi đúng lúc, và trêu chọc nhau một cách vui vẻ khi thích hợp. Bầu không khí thoải mái giữa những người bạn thân trên mạng xã hội không thể giả tạo. Họ cảm thấy thoải mái như vậy bởi vì đó không phải là diễn xuất, mà là một thói quen tự nhiên. Những mối quan hệ lâu dài thường không kịch tính nhất mà là những mối quan hệ ít căng thẳng nhất. Bộ phim truyền hình Go Go Squid đã đưa cặp đôi Tong Yan lên đỉnh cao. Sự ngọt ngào trên màn ảnh của họ thu hút người xem, và mối quan hệ ngoài đời thực của họ với tư cách là bạn học cũ dễ dàng chiếm được cảm tình của khán giả. Nhưng vấn đề ở đây là, một khi điều gì đó trở nên nổi tiếng, mọi người có xu hướng gán cho tình bạn của họ một hình ảnh lãng mạn. Có vẻ như nếu không xem xét theo hướng đó thì sẽ lãng phí sự ăn ý tuyệt vời đó. Nhưng mối quan hệ giữa con người không chỉ có một tên gọi. Một số người phù hợp để thể hiện sự lãng mạn thông qua vai diễn, trong khi những người khác lại phù hợp hơn để duy trì tình bạn lâu dài ngoài đời thực. Họ có thể có mối quan hệ công việc tuyệt vời, hoặc nhiều người quen trong đời sống cá nhân. Điều đầu tiên thì cuốn hút, điều thứ hai thì mang lại sự an tâm.
cố gắng khiến họ xung đột cũng giống như hỏi xem ăn táo hay súp nóng ngon hơn vào mùa đông, chúng không giống nhau, nhiều cuộc tranh luận không nhất thiết là về việc quan tâm đến Dương Tử. Chúng chủ yếu là về việc sử dụng tên tuổi của cô ấy để thể hiện suy nghĩ của riêng mình. Một số người thích sự ăn ý trên màn ảnh, tin rằng hai người có khí chất tương đồng đứng cạnh nhau là đẹp. Những người khác lại thích cảm giác đồng hành, thấy hiếm khi duy trì được sự kết nối tự nhiên sau khi quen biết nhau hơn một thập kỷ. Bạn có thể nghĩ đó là việc chọn ai phù hợp với cô ấy, nhưng hầu hết thời gian đó là việc chọn kiểu quan hệ nào. Những gì khán giả tìm kiếm là một hình mẫu tình yêu tưởng tượng, chứ không phải cuộc sống hôn nhân thực sự của diễn viên. Đây cũng là một sự sai lệch phổ biến trong ngành giải trí Trung Quốc. Khán giả xem để thỏa mãn cảm xúc, các nền tảng tập trung vào việc lan truyền thảo luận và sự chú ý, còn các diễn viên cần phải xem xét công việc và con đường sự nghiệp của mình để tiến lên. Ba logic này thường không trùng khớp, nhưng ngay khi một chủ đề thịnh hành xuất hiện, mọi người tự động gộp tất cả lại, cuối cùng quy về một câu hỏi, chúng ta nên chọn ai? Dương Tử không còn bị mắc kẹt trong tình thế khó xử này nữa. Trong những năm gần đây, cô ấy rõ ràng đã chuyển sang một hướng đi ổn định hơn, không còn muốn bị gò bó trong công thức phim thần tượng, mà thay vào đó chuyển sang những bộ phim nghiêm túc để trau dồi kỹ năng. Việc định nghĩa cô ấy bằng câu hỏi, ai hợp với cô ấy, giờ đây có phần lỗi thời. Cô ấy đang thay đổi hướng đi, trong khi thế giới bên ngoài vẫn đang bận rộn ghép đôi cô ấy với các diễn viên khác. Những người khác đã chuyển hướng nhưng phần bình luận vẫn mắc kẹt ở bản đồ cũ. Điều tương tự cũng xảy ra với Tiêu Chiến, người đảm nhận vai chính trong Huyền thoại biển Tây Tạng, và Lý Hiến, người cũng đang lựa chọn kịch bản và xây dựng nhân vật theo tốc độ của riêng mình. Mỗi người trong số họ đều bận rộn với những việc riêng, trong khi người ngoài đang thêu dệt nên một tam giác tình yêu chặt chẽ cho họ. Thành thật mà nói, đôi khi kiểu bàn tán này khá thú vị, khán giả không muốn bỏ lại những bộ phim truyền hình cũ phía sau mà cứ khăng khăng muốn kéo dài sự ấm áp còn vương vấn của các nhân vật vào đời thực. Nhưng môi trường của các diễn viên là hiện thực, chứ không phải là một phần ngoại truyện. Vì vậy, không có câu trả lời chuẩn cho câu hỏi này. Không phải ai cũng làm được, mà đơn giản là câu hỏi như vậy không tồn tại. Đối với Dương Tử, Tiêu Chấn chỉ đơn giản là một ký ức được phóng đại về nhân vật trên màn ảnh. Mối quan hệ giữa Lý Tiên và Dương Tử giống như một sự quen thuộc được thời gian để lại. Những người đáng được nhớ đến có thể tồn tại và những người đáng được tin tưởng cũng có thể tồn tại. Một khi đã được thiết lập, không cần phải vượt quá ranh giới. Việc cố gắng chuyển thể những sự hợp tác, tình bạn và sự trân trọng bình thường thành những mối quan hệ phải dựa trên thực tế thường cho thấy khán giả đang quá sa đà vào kịch tính. Thẳng thắn mà nói, điều mà mọi người ngưỡng mộ về cơ bản là hai điều đẹp đẽ, tình yêu sét đánh trong phim và những mối quan hệ lâu dài ngoài đời thực. Bởi vì cả hai đều hiếm hoi, nên chúng đáng ghen tị. Ghen tị thì không sao, nhưng chúng ta không thể can thiệp vào cuộc sống của người khác. Việc có thể làm tốt công việc, quản lý các mối quan hệ một cách đúng đắn và mỗi người đều vững bước trên con đường riêng của mình đã là điều khó khăn rồi. Còn về việc ai phù hợp hơn với Dương Tử, thực sự không cần phải lo lắng quá nhiều, cô ấy biết rõ hơn bất kỳ ai trong phần bình luận. Bạn muốn thấy một tình yêu thuần khiết, bất diệt hay sự tin tưởng dành cho một người bạn học cũ?